Rồi khi mà các bạn á, rút khẩu trang lại như thế này nè, thì các bạn đeo vô á, thì các bạn sẽ cảm thấy rất là dễ chịu. Các bạn khi bạn nói chuyện á, nó sẽ không bị tuột khẩu trang, và khi các bạn thở thì nó cũng dễ thở với các bạn, và đặc biệt đó là nó không có ngứa mũi, nó không có chạm vô lỗ mũi các bạn nha. Rồi cái cách đeo khẩu trang này á, thì nó cũng rất là đơn giản nha các bạn. Khẩu trang này có tên là khẩu trang thắt rút nha các bạn. Nếu các bạn cảm thấy video này hay và hữu ích á, thì các bạn hãy cho mình một like, một chia sẻ và một đăng ký để ủng hộ kênh của mình thêm phát triển nha các bạn. Rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi video này, và xin chào và hẹn gặp lại ở video lần sau nha các bạn.